Chào các bạn đã quay trở lại với vlog của mình. Nếu bạn nào chưa xem thì đây là phần 2 của chuyến nhảy đảo miền Trung Việt Nam đầy nắng gió của bông trong năm 2025 này. Do là di chuyển khá là nhiều nên nguồn tư liệu đang hơi ít, mong các bạn thông cảm ha. Và hiện tại thì mình đã có mặt ở Cù Lao Chàm rồi. Mình đang đi khám phá những cái con đường trên đảo và đi săn hoàng hôn ở đây để xem coi nó có đẹp hay không á. Cùng đi với mình nha, để xem coi quang cảnh ở đảo như thế nào hen. Xin chào các bạn ha, hôm nay là ngày thứ ba và mình đã đi qua Cù Lao Chàm, rất là mệt và bây giờ mình đang ngồi ăn ở quán Hiền Dĩ. Trước mặt mình là view biển. Hôm nay là một cái ngày gió rất là to từ Lý Sơn cho đến Cù Lao Chàm. Thì lúc mà đi tàu về từ Lý Sơn thì mình đã gặp chị Huệ đó, mình đi ăn nước súp. Rồi như sống lại mấy bạn ơi. Món đầu tiên của mình là món nghêu hấp. Món tiếp theo của mình là một chiên hấp. Ngon. Tiếp theo của mình là món rau muống sợi. Lâu lắm rồi mới được đi ăn rau muống sợi ở ngoài được. Said you needed a break and left with no heads up. I was strong for your sake, but it made my heart drop. 'Cause it's always been you and I. Give me one more try. This is messing with my mind. Not gonna lie, but I'll give you the space so you can figure this out. Đây là ngày thứ 2 ở trên Cù Lao Chàm và đây là bình minh trên eo gió. We're like everyone else, we have our ups and downs. It is not just one mistake that made you think about. Mấy bạn, sau khi đi ngắm bình minh xong thì mình đi ăn ở quán súp bánh canh Bảy Làng. Đã ăn cái món bánh canh này nhưng mà hôm nay không có bán. Hôm nay bán món bún chả cá nhưng mà ở đây rùa nhiều quá không thích. Easy rider on the highway, station wagon going slow, windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see.
cho các bạn hen. Bây giờ là 11 giờ 45 và mình đang ở rẫy ông bà để ăn trưa. Rồi lát nữa 1 giờ mình sẽ đi cano về Hội An, một ngày ở Cù Lao Chàm. Nói chung là Cù Lao Chàm hơi bị đẹp nha, nên recommend mấy bạn nếu mà tới đây thì nên ở ít nhất 2 ngày, 3 ngày luôn cũng được nữa. Chill, tắm biển đồ, rồi xong rồi đi vòng quanh đảo ngắm bình minh, hoàng hôn đồ, cái kiểu rất là healing. Sau 4 ngày nè, coi cái vai của mình gì nè, ôi nó đỏ lên hết rồi. Ly nước của mình đã ra rồi. Trời mát quá. Giờ rảnh có thời gian nữa là vlog quá, chứ bữa giờ bận đi chơi không có thời gian. Đây là Tuy Bánh Sùng. Bây giờ mình đang đứng ở Hội An. Mình đã quay lại được Hội An sau 5 năm rồi, hạnh phúc quá. Và mọi thứ đã được ghi trong đầu rồi, nên kỳ này là đi cái là chúng á. Bây giờ mình sẽ đi ăn bánh mì phượng. Let's go. Đi là Hội Phượng. Nóng quá và mình sẽ ăn kem. Trên tay mình là một cái caramel sauce. Ngon nhưng mà hơi mắc. Ở đây từng có một cái cây hoa giấy rất là to bự, nhưng mà bão nó đã làm gãy cái cây rồi. Bây giờ cái cây nó còn như đây. Dạ đá à? Làm tô đá đi. Rồi em cảm ơn. Món tiếp theo mình ăn là món tàu hũ đá. Sau khoảng chắc 1 tiếng rưỡi đi bộ thì quá là mệt. Mình ngồi uống trà tắc và ngạc nhiên không khi mà cái trà nước mọc á thì có một cái line nó rất là dài nha, khoảng 30 đến 40 người xếp hàng. Không ngờ trở về đêm. Mình đã quay lại với quán cao lầu Bá Lễ để ăn cao lầu. Như một truyền thống thì đây là bữa ăn chốt trong đêm nay. Thì gì? Hôm nay là ngày thứ 5 cho cái chuyến đi này, và cửa xe vẫn là ổn định. 담담하게 넌 무뚝뚝한 말투로 미안하고 고마웠다고 말하네. 이미 알고 있단 듯 고개 끄덕였지만 아직 작은 손을
ra khoảng 1 tiếng rưỡi đi dạo ở phố cổ thì mình đã ghé vô quán cà phê La Hội An để uống cà phê. Ở đây là cái nhà cổ nha, đi vô bên trong có cái kiến trúc rất là đẹp, nên các bạn thích nhà cổ thì có thể đi vô coi. Mình đã order một ly nước trà đào cốc xả làm chua, rồi để coi nó chua không nha. Mình đã order ly cam quế nha, chua cũng được, chua vô chua lắm nhưng mà rất là fresh, mát mẻ. Giờ mình sẽ đi trên để xem kiến trúc ngôi mộ nha. 같은 공간 속 서로 혼자인 채로 결국 눈을 마주보지 않는 우리 남이 됐겠지. 차라리 미워하면 차라리 미워지기를 미련과 익숙함 사이 그 어딘 걸 쓸쓸한 이 정적도 견뎌야만 하겠지. 이별도 사랑의 책임이니까. 그런 말 하지마. 내게도 쉬운 일은 아냐. Rồi bây giờ là 12 giờ, chưa gần 1 giờ và mình đang có mặt ở cơm gà. Và khác với 5 năm trước khi mình tới đây vào một ngày mưa, quán rất là vắng bởi vì Covid, thì hôm nay rất là đông. Mình được ngồi trong một cái con đường nhỏ khá là phúc và đang đợi thức ăn. Cơm kẹp cũng đã rồi. So với 5 năm trước mình ăn thì cái dĩa này nhìn to hơn nhiều nha. Easy rider on the highway, station wagon going slow, windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded. Xin chào các bạn ha. Thì hôm nay là ngày thứ 6 trong cái trip đi chơi của mình và là sáng đầu tiên mình ở Đà Nẵng. Hiện tại thì mình đang ở quán Phương bánh canh rượu để ăn sáng. Do background hơi ồn nên mình phải ghi âm lại và nó sẽ không khớp với cái khẩu hình của mình, nên mấy bạn thông cảm hen. Mình đang ăn cái bánh canh bột lọc á, cái sợi nó hơi dài một tí nhưng mà ăn khá là ngon á. Ok, bây giờ là gần 11 giờ rồi và mình ghé tới Time Coffee để mình uống cà phê. Thì lần trước mình uống ở Time ở Huế là cà phê bắp. Đây mình sẽ thử món cà phê nước nha. Ngon quá, ngon quá. Mà trời ơi, đúng thiệt luôn á, không gian đây rất là đẹp. Cái phần chơi nó rất là đẹp nha. Đẹp. Mình sẽ quay cho mấy bạn xem.
pink azaleas by your driveway. Shade of leisure. Bây giờ mình đang đứng ở trước bãi biển, rất là đông nha, và rất là vui. Đằng sau là mấy cái quán bar, đằng trước là biển. In your terracotta sweater, with your arms sweeping the sky, yeah. It was then I had to know you. Mình đang có mặt ở quán lẩu bò Sáu Hưng để ăn tối nha, ăn lẩu bò ha. Ăn hải sản nhiều quá rồi, giờ ăn lẩu bò phải mua cho lớn. Bây giờ mình sẽ làm soju trộn với Yakult với lại Sprite, coi nó có hay không. Ok, đây là cái ly mà mình vừa mới làm, để uống thử nha. Wow. Rất là nha, rất là ê nha, ê hơi ê luôn á. Cái nồi lẩu đã ra, bây giờ mình sẽ ăn thử cái đầu tiên. Trời vui quá em. Ăn một con cục thịt, một con nguyên thịt luôn. Ngồi đĩa gân với cả ngồi đi. Wow. Uống thử nước nha. If I had a boat, I would sail out, take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can come. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black, 'cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well, but my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. Ngày cuối cùng ở Đà Nẵng, đi chơi lên một. Cause it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. Cause it's black, it's all black,
black water, oh black water. 'Cause it's black, yeah it's black. Oh the water's black. 'Cause it's black, it's all black, black water. Oh, so nice. If I had a boat, I would sail out, take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah it's black. Oh the water's black. 'Cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is Sau khi từ biển Lăng Cô thì tụi mình đi qua cái đường men theo cái đầm Lập An và thấy rất là nhiều quán bán cháo hàu. Và sau khi hỏi vài quán thì đây là cái quán duy nhất mở cửa vào lúc 7:47. Bây giờ mình sẽ ăn sáng là cháo hàu ở đầm Lập An. Oh my god. Cái cháo hàu của mình đã ra rồi. Ô này là 50.000. Chị chủ quán đã quên là không có hành, chị đã bỏ hành vô rồi. Nên bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Ê, 50.000 mà múc lên nó hơi bị nhiều hào luôn á. Thử nha. Ôi hào nó ngọt ngay vậy. Ngon. Mình xin rút ra một cái câu kết luận ở tại đây là tô cháo hào ngon nhất mà mình ăn trong cái trip này. Mặc dù là ở Lý Sơn cũng được ăn tô cháo hàu rất là ngon, nhưng mà nó không có nhiều hào như cái tô này đâu mấy bạn. Cái cháo nó rất là đậm đà. Recommend mấy bạn đến đầm Lập An để ăn cháo hàu nha. Rẻ quá, trời ơi, 50.000 mà quá chứ cũng quá chết heo luôn mà. Hơn 10 con trong cái tô thì dạ cho con. Ok, mình đã tới được chợ Bắc Vị An và mình đã tới cái quán mà mình đã phát hiện ra khi tới chợ. Quán ốc rất là ngon. Rồi tình yêu của tôi đó. Vui quá lúc đây. Em đi ăn thử nha. Đó. Chấm như nước sốt. Ngon rồi. Ngon uống được. Ao. Dĩa thứ nhất đã xử xong rồi, bây giờ tới hai. Lại làm dơ cái phấy này. Anh ơi, anh cho em dĩa nước chấm. Mà nước ốc rất ngọt nha. Ăn 2 dĩa cho đã rồi đi về Sài Gòn không nói tiếp. Đây là ly kem bơ ngon nhất mà mình đã được ăn năm trước, thì bây giờ mình với lại ăn kem bơ cô Vân. 5 năm trước mình đã mua 3 ly á,
cái ly cuối là cái ly cuối là mình bỏ vô tủ lạnh, cái tủ lạnh nó không có lạnh nên nó chảy hết, chứ không phải là ăn 3 ly nữa á. Bây giờ first bar. Trời, ngon quá, ngon lắm.